Đây là một chiếc máy bay có trọng lượng cất cánh tối đa lên đến hơn 270 tấn. Cỗ máy ấy đang bay với vận tốc hơn 810 km/h. Đột nhiên, nó trúc mũi lao xuống một vùng đất hẻo lánh. Bên dưới chỉ là một dải đất nện gồ ghề. Đường băng này ngắn ngủi đến mức một chiếc máy bay chở khách thông thường nhìn thấy cũng phải khóc thét. Lốp xe chạm đất, bụi bay mù mịt khắp nơi, động cơ gầm rú vang trời đảo chiều lực đẩy. Và rồi khối kim loại khổng lồ ấy khựng lại an toàn. Nó dừng hẳn chỉ trong khoảng cách vỏn vẹn 914 mét. Đó là thực tế diễn ra hàng ngày của lực lượng không quân Mỹ. Và thứ được nhắc đến trong câu chuyện này chính là siêu máy bay vận tải chiến lược Boeing C-17 Globemaster III. Mọi người thường gọi nó với cái tên thân thương là ngựa thồ, và trong video này sẽ gọi tắt là C-17. Chiếc C-17 có chiều dài lên tới 53 mét, đôi cánh của nó trải dài 51,75 mét. Đỉnh của phần đuôi máy bay cao chót vót, cao tương đương một tòa chung cư 5 tầng. Khi cỗ máy này xuất hiện tại sân bay Nội Bài để phục vụ các chuyến công du của Tổng thống Mỹ, nó tạo ra một cảnh tượng kỳ vĩ. Nó khiến những chiếc máy bay dân dụng đỗ xung quanh trông giống những món đồ chơi trẻ con. Gã khổng lồ này thực sự luôn chiếm trọn mọi ánh nhìn. Không gian khoang hàng của C-17 rộng rãi đến mức khó tin. Bạn hoàn toàn có thể tổ chức một trận bóng rổ nhỏ bên trong đó. Trần khoang cao và vuông vức. Thiết kế này giúp người ta dễ dàng đưa những món hàng có hình thù kỳ dị vào trong. Cửa xà hàng phía sau rộng thênh thang. Mọi chi tiết đều được tối ưu để phục vụ cho việc nhồi nhét càng nhiều đồ càng tốt. Sức chứa tải trọng của nó mới thực sự là thứ khiến giới quân sự toàn cầu phải thèm khát. Theo thông số thiết kế, nó có thể mang theo tải trọng tối đa lên đến gần 80 tấn, chính xác là hơn 77 tấn hàng hóa đặc biệt. Nếu không chở máy móc, sức chở con người của nó cũng rất đáng nể. Chiếc máy bay này có thể chở theo 102 binh sĩ được trang bị đầy đủ vũ khí. Không gian bên trong đủ chỗ để lính dù móc dây an toàn và nhảy ra ngoài từ hai cửa hông. Sau khi cảm nhận được sức nặng kinh khủng của hàng hóa và bản thân chiếc máy bay, một câu hỏi hiện ra trong đầu. Làm thế quái nào một thứ nặng hàng trăm tấn như vậy có thể cất cánh trên bầu trời? Làm sao nó có thể vươn đến độ cao 13,7 km và bay với tốc độ hơn 810 km/h? Câu trả lời nằm ở 4 khối động cơ phản lực khổng lồ được treo dưới đôi cánh vĩ đại kia. Điểm hay của loại động cơ này là tính hiệu quả. Chúng được thiết kế cực kỳ thông minh để tiết kiệm nhiên liệu tối đa. Điều này rất quan trọng trong những chuyến bay vượt đại dương. Những chuyến bay này thường kéo dài mười mấy tiếng đồng hồ liên tục. Chúng ta đã biết nó to lớn, chúng ta đã biết nó khỏe mạnh, nhưng điều thực sự đưa C-17 lên vị trí huyền thoại lại nằm ở chỗ khác. Thứ khiến nó đánh bại mọi đối thủ cạnh tranh và làm nên biệt danh ngựa thồ không thể thay thế chính là đôi chân. Khả năng phanh hãm siêu việt của nó là nơi kỹ thuật hàng không chạm đến ranh giới ma thuật. Thông thường, một chiếc máy bay chở khách hạng nặng rất kén chọn sân bay. Khi hạ cánh, nó cần một đường băng nhẵn thín bằng bê tông. Đường băng này phải dài từ 2.000 đến 3.000 mét để máy bay có thể dừng lại an toàn. Nhưng chiến trường thì không bao giờ cung cấp những điều kiện xa xỉ như vậy. Nhận thức được điều đó, các kỹ sư từ những năm 1980 đã thiết kế C-17 để phá vỡ mọi quy tắc vật lý thông thường. Khi mang theo tải trọng nhẹ, gọi là nhẹ nhưng cũng khoảng 20 tấn hàng hóa, cỗ máy khổng lồ này có một khả năng gây sốc. Nó chỉ cần một đoạn đường băng vỏn vẹn 427 mét để cất cánh hoặc hạ cánh. Đây là một khoảng cách quá đỗi ngắn ngủi đối với một chiếc phi cơ phản lực trang bị đến 4 động cơ to đùng. Ngay cả nó phải vác trên lưng khối lượng hàng hóa khủng khiếp là 76 tấn. Phép màu vẫn xảy ra. Với trọng lượng nặng nề này, máy bay cần một quãng đường cất cánh dài khoảng 2.316 mét để lấy đủ đà và bay lên. Nhưng khi hạ cánh thì sao? Đáng kinh ngạc là nó chỉ cần quãng đường dài 914 mét để hãm phanh và đứng im hoàn toàn. Thậm chí nó có thể làm điều này trên một đường băng gồ ghề đầy đất đá, chứ không cần nhựa đường láng mịn. Làm thế nào chiếc C-17 có thể làm được điều phi thường này? Đầu tiên phải kể đến bộ càng đáp cực kỳ phức tạp. Chiếc C-17 được trang bị tổng cộng 14 bánh xe khổng lồ, trong đó bao gồm 2 bánh ở mũi máy bay và 12 bánh ở hệ thống càng chính phía sau. Nhiều bánh xe giúp máy bay phân tán đều trọng lượng hàng hóa. Nó hoạt động giống hệt cách bạn dùng ván trượt tuyết trên bề mặt to để không bị lún xuống lớp tuyết xốp. Nhờ sự phân tán lực này, C-17 có thể tự tin đáp xuống những đường băng dã chiến. Nhưng quan trọng hơn cả bộ bánh xe là hệ thống hãm tốc độ cực kỳ độc đáo của động cơ. Khác với các máy bay thương mại thông thường, thiết kế đảo chiều lực đẩy của C-17 là một kiệt tác. Thông thường máy bay dân dụng chỉ hướng luồng khí thổi ngược về phía sau để phanh, nhưng C-17 lại hướng luồng khí nóng thẳng lên trên bầu trời và ra phía trước mặt. Điều này tạo ra hai tác dụng vô cùng vi diệu. Thứ nhất, nó sinh ra một lực phanh khổng lồ. Lực này tì chiếc máy bay một cách bạo lực nhưng vẫn an toàn tuyệt đối.
Thứ hai, việc thổi luồng khí mạnh lên cao giúp giải quyết một bài toán hóc búa. Nó giúp luồng khí xả từ động cơ không cày xới mặt đất gồ ghề bên dưới. Nó ngăn chặn triệt để tình trạng đất đá, cành cây và các mảnh vỡ bắn ngược lên trời rồi bị hút trở lại vào trong lồng quạt. Nếu điều này xảy ra, động cơ sẽ bị phá hỏng ngay lập tức. Thậm chí nhờ hệ thống đảo chiều độc đáo này, C-17 còn có một khả năng cực kỳ hiếm. Nó là một trong số rất ít những máy bay vận tải hạng nặng có khả năng tự gài số lùi. Nó có thể tự động lùi lại trên đường băng một cách thong thả. Nó không cần bất kỳ chiếc xe kéo hỗ trợ trên mặt đất. Trong những tình huống chiến đấu ác liệt, khả năng tự lùi và xoay sở linh hoạt như một chiếc ô tô con này là một lợi thế sinh tử. Ở những sân bay dã chiến chật hẹp, không có xe đẩy, chiếc máy bay tự lùi ra đường băng và cất cánh bay đi trước khi đối phương kịp phản ứng. Lợi thế này không thể đong đếm bằng bất kỳ số tiền nào. Khi chứng kiến một chiếc máy bay phức tạp với hàng ngàn nút bấm, đèn báo và hệ thống cơ khí khổng lồ như C-17, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến một kíp lái đông đúc. Quả thực, những thế hệ máy bay vận tải cũ thời chiến tranh lạnh thường yêu cầu phi hành đoàn rất đông. Số lượng người trên buồng lái thường 5 hoặc 6 người. Kíp lái cũ bao gồm cơ trưởng, lái phụ, hoa tiêu dẫn đường, kỹ sư máy bay lo chuyện động cơ và người phụ trách hệ thống liên lạc vô tuyến. Nhưng ở C-17, con số này được rút gọn một cách đáng kinh ngạc. Mặc dù máy bay có kích thước siêu lớn, nhưng phi hành đoàn chỉ cần đúng 3 người. Vâng, chỉ cần 3 người thôi. Đội ngũ tinh gọn này bao gồm một cơ trưởng, một cơ phụ và một chuyên viên phụ trách hàng hóa tải trọng. Sự tinh gọn đến mức khó tin này có được nhờ cuộc cách mạng về công nghệ điện tử hàng không. Trong 3 người này có một nhân vật giữ vai trò cực kỳ thú vị. Người này mang tính quyết định tuyệt đối đối với sự sống còn của chuyến bay. Đôi khi vai trò của họ còn quan trọng hơn cả người cầm lái. Nhân vật đó không ngồi trong buồng lái trên cao, họ làm việc ở vị trí khoang hàng phía sau bụng máy bay. Họ được gọi là chuyên viên tải trọng. Nhiệm vụ của anh này đó là tính toán cực kỳ chi tiết vị trí của từng kiện hàng. Mục tiêu tối thượng là sao cho trọng tâm của máy bay luôn nằm trong giới hạn hoàn hảo. Dù máy bay có trao nghiêng hay rung lắc về thời tiết xấu, hàng hóa cũng không được phép xê dịch dù chỉ 1 cm. Không chỉ vậy, công việc của họ còn căng thẳng hơn lúc thả hàng trên không. Bất kỳ một sự cố mắc kẹt nào trên đường ray trượt trong quá trình thả hàng cũng có thể gây ra thảm họa. Nó sẽ làm lệch trọng tâm đột ngột. Sự thay đổi đột ngột này có thể xé toạc cỗ máy thành từng mảnh ở trên không trung. Công việc của anh này thực sự là một nghệ thuật cân bằng giữa sự sống và cái chết. Mặc dù được thiết kế ban đầu để phục vụ mục đích quân sự thuần túy, nó chuyên chở súng ống, đạn dược và xe tăng đổ bộ trên chiến trường. Nhưng sự đa năng của C-17 đã vượt ra khỏi hình ảnh một cỗ máy chiến tranh nhạt nhẽo. Một trong những công cụ vĩ đại và mang tính nhân văn nhất của C-17 đó là khả năng biến hình. Nó có thể trở thành một bệnh viện dã chiến trên không cao cấp. Trong các sứ mệnh sơ tán y tế hay cứu trợ thảm họa tự nhiên khẩn cấp, thời gian là vàng. Khoang hàng trống trải của C-17 có thể nhanh chóng được các nhân viên kỹ thuật lắp đặt hệ thống y tế. Họ dựng lên các giường bệnh đa tầng kiên cố. Khi chuyển sang chế độ sơ tán y tế, năng lực của chiếc máy bay này cũng là cực kỳ ấn tượng. Nó có khả năng chở theo 54 bệnh nhân nằm điều trị cùng một lúc. Quan trọng ở đây là 54 bệnh nhân nằm điều trị. Đi kèm với đó là 36 cáng cứu thương chuyên dụng được treo cố định dọc hai bên vách máy bay. Trong trường hợp làm nhiệm vụ đặc biệt này, phi hành đoàn tiêu chuẩn sẽ được bổ sung thêm nhân lực y tế. Bên cạnh nhiệm vụ cứu người và chở vũ khí, C-17 còn có một nhiệm vụ đặc biệt. Nhiệm vụ này khiến hình ảnh của nó trở nên quen thuộc với dân thường trên toàn thế giới qua màn ảnh nhỏ. Đó là vai trò làm người tiền trạm cho những người quyền lực nhất trên hành tinh. Mỗi khi Tổng thống Mỹ thực hiện các chuyến công du nước ngoài, chiếc máy bay này luôn xuất hiện. Những chuyến thăm đến Việt Nam hay các quốc gia khác đều có bóng dáng của nó. Cỗ máy khổng lồ này lại trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông và những người đam mê ngắm máy bay tại sân bay. Cần phải hiểu rõ một điều, chiếc C-17 không trực tiếp chở Tổng thống Mỹ. Nhiệm vụ cao cả đó thuộc về chuyên cơ không lực 1, có sơn màu xanh trắng lộng lẫy. Nhưng chiếc C-17 lại nhận một sứ mệnh quan trọng không kém phần sinh tử. Sứ mệnh đó là vận chuyển toàn bộ đồ nghề và kho vũ khí bảo vệ người đứng đầu Nhà Trắng, giống hệt một khách sạn di động trên bầu trời. Dạ dày khổng lồ của C-17 sẽ nuốt chửng cả một dàn xe đặc chủng hộ tống cực kỳ nặng nề. Dẫn đầu dàn xe này là một chiếc siêu xe bọc thép có tên là Quái Thú. Không chỉ chở ô tô, khả năng nhồi nhét của C-17 còn điên rồ hơn. Lực lượng không quân Mỹ thường xuyên tháo rời cánh quạt và nhét gọn chiếc trực thăng chuyên dụng Marine One vào bụng của C-17. Họ chở chiếc trực thăng này đi khắp các châu lục cùng với Tổng thống. Việc này nhằm đảm bảo Tổng thống luôn có phương tiện di tản bằng đường không nhanh nhất trong bất kỳ tình huống khẩn cấp nào. Chiếc siêu máy bay vận tải ngựa thồ C-17 của nước Mỹ không chỉ là một đỉnh cao của kỹ thuật cơ khí hàng không thế giới. Nó đã vượt qua danh xưng máy bay đơn thuần. Nó trở thành một cây cầu vững chắc biết bay ở trên bầu trời. Cây cầu này kết nối mọi chiến trường ác liệt nhất. Nó xoa dịu những thảm họa đau thương nhất. Nó có mặt ở mọi điểm nóng địa chính trị trên hành tinh.
Chừng nào loài người vẫn còn nhu cầu dịch chuyển những thứ khổng lồ và nặng nề qua những khoảng cách vĩ đại trong thời gian ngắn nhất, cỗ máy này vẫn sẽ còn ngự trị. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.